Xin được chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị thân mến, cứ vào khung giờ quen thuộc 22 giờ 30 Chủ nhật hàng tuần trên HTV7, chúng ta sẽ có cơ hội để cùng nhau lắng nghe những cái câu chuyện về tình yêu đến từ chính cô nàng độc thân nhưng vô cùng xinh đẹp và duyên dáng của chúng ta. Bên cạnh đó sẽ là những màn phản biện rất là gay cấn, thú vị đến từ hai chàng trai Chị A Nguyễn và V-Max. Và ngày hôm nay thì cái mệnh đặc biệt của chúng ta đó chính là một diễn viên rất là điển trai. Tuy bông đặt có chủ nhưng mà chắc chắn rằng vẫn sẽ có rất là nhiều những câu chuyện có thể chia sẻ với tất cả chúng ta ở đây. Diễn viên Thanh Duy. Anh, em hỏi thiệt nha, trước khi tới anh đã coi qua một tập nào của chương trình này chưa? Trước khi tới đây thì Thanh Duy chưa coi tập nào hết. Chưa coi tập nào hết. Thế thì không biết là anh có một câu chuyện tình yêu nào mà anh sẵn sàng chia sẻ với lại tất cả mọi người ở đây không? Câu chuyện tình yêu hả? Là câu chuyện sao? Ý là liên quan đến tình yêu từ thuở nhỏ của anh, từ thuở học trò, tình đơn phương rồi chia ly rồi Tình đơn phương được đó. Tình đơn Thôi phương đi, được. thôi đi, anh nhiều tình yêu lắm, mày đặt Đâu tình tình đơn đơn phương phương. từ nhỏ. Người ta đơn phương anh hay là anh đơn phương Không người ta? có đơn phương. Không có đơn phương. Có thiệt. Em không có từng. Thiệt mà. Nói chung là ngày hôm nay tới đây có rất là nhiều câu chuyện đến từ các cô gái mà hy vọng rằng anh cũng sẽ là cái người đưa ra những cái luận điểm để mà coi là liệu rằng họ đúng hay là phe nam sẽ đúng. Mình tranh luận phải không? Tranh luận với nhau. Mà nghi chứ mình thua ở đây đông quá. Nữ mình nhường chút xíu đi anh. Rồi. Ok anh, cảm ơn anh rất nhiều. Bây giờ không kể hả? Để dành hả? Dạ, để dành nha. Hẹn gặp lại. Quý vị thân mến, và ngày hôm nay sẽ là một cái chủ đề mà tôi không biết rằng có trúng một cái chàng trai nào đó ở đây hay không. Liệu rằng ba chàng trai ở đây có phải là bad boy hay không? Và liệu rằng các cô gái của chúng ta ở đây có ai đã từng một lần phải lòng với trai hư hay chưa? Chắc phải lòng hết luôn đó. Vậy gì chưa? Trai hư là hay. Cái chủ Đúng đề nè. Đúng chủ đề rồi. ngày hôm nay là phải lòng trai hư. Trai hư chứ chưa hỏng mà. Chưa hỏng, chắc chắn là chưa hỏng rồi. Xém hỏng. Hỏng là bỏ rồi anh. Nhưng mà bây giờ mình thử đi. Đó nó không chịu hết chứ. Nói là biết liền. Bây giờ ba chàng trai ở đây có ai tự nhận mình là trai hư không? Duy giơ tay đi Duy. Hai tay luôn. Hai tay luôn, tại sao vậy? Ủa thì giống như mình trải lòng là trai hư chứ chưa hỏng mà. Trước đây hư nhưng mà bây giờ hết hư. Duy là xém hỏng. Theo quan điểm các bạn nữ thế nào là trai hư? Hỏi người trẻ nhất ở đây đi, Gia Linh. Em nghĩ là trai hư là trai không có ngoan. Hay quá, đơn giản mà cũng nghĩ ra được, hay thiệt. Đôi khi là những người trẻ tuổi họ còn có những cái va vấp của họ, mình bỏ qua cho họ nhé. Không, giờ em trả lời lại. Kiểu như là hơi tỏ ra mình bad boy, tu hút này kia để dụ gái gì đó. Em nghĩ vậy là trai hư. Coi như là phải có một cái gì đó nó khác thường một chút xíu, nhưng mình vẫn có nét hấp dẫn đúng không? Dạ. Vậy thì ngay bây giờ chúng ta hãy cùng đến với những cái câu chuyện để xem thế nào là trai hư nha. Câu chuyện đầu tiên, hẹn hò cô này xong, vài ngày sau lại hẹn cô khác. Câu chuyện này là của ai? Xin chào mọi người, đây là câu chuyện của Misa. Nhưng mà đây có lẽ là số hiếm hoi mà Misa không kể câu chuyện của mình. Mà đây là câu chuyện của người bạn. Thì đây là cô bạn thân của em với lại một cái người bạn của em. Một bạn em là con trai. Thì tức là trong một cái hoàn cảnh là hai người này đang thất tình, mới chia tay nhau, mới chia tay người yêu. Thì là em mới dẫn, em thấy cũng buồn buồn, em kết nối đi chơi chung nhau thành hội. Thì là vô tình đi vô trong hội thì hai người này bắt đầu là cảm nhau, thích nhau. Xong rồi là có những cái buổi hẹn hò riêng mà em không biết. Cái chuyện mà hẹn hò đi cà phê thì họ còn có một cái nữa là tình một đêm. Khi mà họ có tức là hai người có một cái cảm xúc đó dẫn đến cái câu chuyện là tình một đêm. Thì tới ngày hôm sau, tức là anh này thì vẫn trên tinh thần rằng là mình có hứa hẹn gì với nhau đâu, chỉ là mình có cảm xúc mà mình đến với nhau. Nhưng mà cái cô này cổ lại bắt đầu bị rơi vào cái trạng thái là bị bỏ rơi. Và ngày sau thì anh này ảnh đi chơi với cô gái khác thôi. Tức là tụi em với con bạn thân của em đi trên đường bắt gặp ảnh đi với cô khác. Thì chỉ là ảnh đi với cô khác thôi chứ có biết là cô đó là mối quan hệ như thế nào đâu. Thế là cô bạn này có lồng lộn lên, cổ khóc lóc, cổ mếu máo, xong cổ cho rằng anh này đểu quá, rồi xong mày lại giới thiệu cho tao một cái thằng đàn ông mà nó đểu như vậy. Cái nó chẳng thấy có gì đểu đây cả, nó rất là bình thường. Nhưng mà em không thấy chàng trai đó là trai hư. Không, với em thì không, bởi vì là Nhưng mà xin lỗi anh hỏi một câu như này, là hai người đó đã có xác định là không hề, hai người không hề xác định với nhau. Vậy là tội nghiệp cái vấn đề ở chỗ là không hề xác định với nhau. Và anh kia không hề nói với cô này rằng là đây là một cái mối quan hệ vậy đó. Hiểu rồi. Cho nên em mới nói là
khi mà nói về một cái người con trai mà gọi là phải là hư hay đểu hay không á, thì phải coi lại cái cô gái đó trong cái hoàn cảnh đó nó có đúng thật sự là như vậy hay không. Thì bây giờ các bạn nữ khi mà nghe câu chuyện của Misoa rồi, các bạn nữ thấy đó có phải là trai hư không? Xém thôi. Em cứ nói đi. Em thấy là nó phụ thuộc vào quan điểm của mỗi người nữa. Cái người con gái đó thì có một cái quan điểm khác hoàn toàn với Misoa chẳng hạn. Misoa thì không xem đó là trai hư, nhưng mà đối với một người con gái khá là truyền thống, và họ coi cái chuyện đó là một chuyện quan trọng, là một cái bước đệm để hai người có thể đến với nhau. Thì khi mà đã mà làm cái chuyện đó rồi thì cô ấy mặc định là hai người sẽ là chuyển qua một cái mối quan hệ, một cái giai đoạn khác, một cái giai đoạn mới trong cái mối quan hệ nữa. Phải nói rõ ràng trước để người con gái đó biết. Tự nhiên khi mà làm xong người ta rất là kỳ vọng. Làm xong là làm gì? Em phải nói rõ nha. Anh đừng có giả bộ ngơ ngác nữa Duy, anh đừng có giả bộ ngơ ngác nữa. Em chóng mặt Anh quá. muốn cái gì nó rõ ràng. Rồi bây Đúng giờ rồi, mình rõ ràng mình dễ phân tích hơn về câu chuyện. Nhưng mà các bạn nam thấy sao? Thấy câu chuyện đó là bạn trai có hư không? Không. Gì vậy? Em phản đối. Em nói hư á. Cá Bây giờ nhân Phương bao nhiêu nữ thấy cái đó là hư? 1, 2, hơn một nửa là hư. em thấy Hơn một Anh thấy nửa mà nửa không hư. Em phải chọn cái kiểu Việt Nam nha, đừng có theo phong cách Đài Loan nha. Em thấy cái kiểu Trách nhiệm. có nghĩa là quan trọng là người con gái đó nữa. Chính xác. không, bây giờ mình không xét khía cạnh của người con gái đó đi, chứ là Không, mình làm nếu một mà câu nói chuyện vậy thì bình không thường. Không, bây giờ như thế này rồi mình làm lại từ đầu nè. Bao nhiêu người thấy hư? 1, Thì anh đang hỏi tụi 2, em 3, mà. 4, 5, 6. 6 là 2/3 rồi. Mới thấy có 5 hôm nay tăng lên rồi. Anh bị cận mà Duy, anh Rồi bây giờ bao nhiêu bạn làm trai gì? bên đây thấy là đó là hư? Thấy cũng hơi hơi thôi, nói chung là không chịu trách nhiệm Nói thì chung cũng là- hơi kỳ thôi. Nói chung là không chịu nhiệm hơi kỳ Nói chung đó. là mình Tại vì nếu từ đầu không nói chuyện rõ Không phải, ràng mà không còn phải chịu trách đi nhiệm cái đâu. đó là theo mình không theo Duy chịu thấy có á một là cái hư hẳn thì cũng không đúng. Không, Phương nghĩ như Mà vậy nè. Đây vậy thì bây giờ phải đặt ra cái vấn đề như thế này. Thật sự là bạn ấy có hư hay không, nó có tùy thuộc vào người con gái hay không? Không. Đúng rồi. Cá nhân Phương đi. Không là câu Phương hỏi xí mình đi. đặt ra. Người lớn hết rồi mà. Bây giờ bên đó có cho bên đây nói không? Nói đi. Rồi, 1, 2, 3 nói đi. Vô nè, Binh nè. Khía cạnh của Phương đi đánh giá một người bên ngoài đi thì Phương vẫn nói là đó là anh chàng hư, nhưng mà không nói về khía cạnh là chịu trách nhiệm nha. Tại vì nếu mà gọi là tại sao mà chúng ta không ngồi nói chuyện với nhau và một đêm đi nhậu đi chơi với nhau để hiểu về người con gái đó thì chắc chắn là không thể nào hiểu được rồi. Nhưng mà rõ ràng ở đây khác về khía cạnh bình thường, đàn anh chàng đó có buông thả, đang buồn có buông thả, đúng không? Mà cô này cũng buông thả mà. Có cảm giác, đây là chị đang nói bên ngoài, chị đâu có nói là về khía cạnh cô đó là tại sao không chịu trách nhiệm đâu. Tức là nói anh ấy cũng đang có cảm giác buông thả, muốn được giống như là một cái kiểu là muốn hư hỏng một xíu một đêm, kiểu vì đang buồn thì rõ ràng anh ấy có hư. Thì rõ ràng là cô gái kia cũng hư. Thì em chưa nói đến cô gái mà Cũng đang muốn là giải tỏa cái tâm lý của mình đang buồn. đây. Tại vì cả Hai bạn muốn ra đây đứng đối chất với nhau không? Nhưng mà người ta lớn thôi đúng không? Nếu mà không Thực chịu- sự cái đó là gọi là một cái sự tình nguyện. đúng rồi, cả hai bờ Cả cũng hai tự đều nguyện tình với nguyện nhau. và cả hai đều thừa biết được chuyện gì đã xảy ra. Không, Khi nhưng mà họ mình tới với trở nhau trong lại hoàn với cảnh lại họ đang người buồn. con gái đi. Tại là không phải là ai cũng có thể có những cái suy nghĩ giống như Misoa được. Tại vì rất là khó. Tại vì có những người con gái á, tức là có thể là cái giai đoạn tìm hiểu nó ngắn hoặc là cái cảm xúc thôi, nhưng mà có những cái kiểu là tự nhiên trải qua cái cảm giác tình một đêm rồi, hay là đã ở bên nhau rồi tự nhiên thông thường đa số những người đều bị một cái cảm giác như vậy là mình đã thuộc về người đó. Không, mình đã thuộc, tự nhiên là có một cái cảm giác là như vậy là không cần phải nói, nó đã là có một cái gì đó nó ràng buộc với nhau rồi. Nó là như vậy, cho nên là về khía cạnh Phương nếu đánh giá người đàn ông, Phương không nói là trong cái câu chuyện đó Phương vẫn nói là anh ấy có hư. Rõ ràng anh ấy đang tự thả lỏng anh ấy một đêm, đúng không? Và anh ấy đã lựa chọn sai đối tượng để mà Nói chung là vui với nhau một đêm. cái này đó. là cái sai từ hai phía. Đúng. Thì đây là cái đó Gọi là hư hay không thì nó cũng tùy vào quan điểm của mỗi người. Nó vẫn chưa có gì rõ ràng đó. Tại vì cái này là cái trường hợp cụ thể khi mà hai người vừa mới chia tay ngày yêu rồi cũng đang tìm hiểu nhau, và tại vì không nói trước cho nên cái này là cũng là một trường hợp mà cũng chưa có quá rõ ràng. Thôi thì đến với trường hợp thứ hai để tìm hiểu xem liệu anh chàng này có phải là trai hư hay không. Lạnh lùng, ít nói câu nào buồn cười câu đó. Vậy là những người hài hước sẽ là hư anh. Không, đây là hình mẫu nha. Cái này là hình mẫu. Đây là hình mẫu. Cái là hình mẫu luôn hả? Của trai hư. Anh này Đây, chuyện đây. của ai? Của chị hả? Chào mọi người. Kim Thành. Rồi mời Kim Thành. lạnh lùng Là ít Kim nói. Thành và câu chuyện này là của em. Không có luôn hả? Không, đây là cái hình mẫu thôi. Hình mẫu của em thôi. Thì có nghĩa là em là một típ người có nghĩa là ấn tượng với bad boy. Ấn tượng chứ không phải là không hẳn là thích nha.
Và Hôm nãy giờ không ai nói thích á, em cứ kể tiếp đi, em kể tiếp đi. ấn tượng với những bạn bad boy này. Và trong một có một câu chuyện cụ thể, đó là trong một buổi đi chơi cùng một hội bạn của em, thì cái chàng trai đấy xuất hiện. Đó, sự xuất hiện của chàng trai đấy rất là lạnh lùng, ít nói, thậm chí là rất, nhưng mà lại cái thái độ và cái phong thái của anh ấy lại rất ga lăng. Và khi anh ấy nói câu nào thì lại buồn cười câu đấy cơ. Có nghĩa là nhắm cái điểm nào là chuẩn điểm đấy. Đấy, thế là làm cho mình rất là để ý và ấn tượng. Thường mấy người ít nói, mấy người quan sát. Mày quan sát. Quan sát mới biết. Tại em thấy anh nói hơi nhiều. Sao biết kéo ghế. Duy ơi, Không, nhưng mà từ từ em vẫn muốn nghe câu chuyện là tại sao từ cái điểm này mà Rồi. tại sao gọi là đánh giá là trai hư luôn. Không, em không đánh giá này là trai hư. Và sau đó là bắt đầu là sau buổi đi chơi nói chuyện đấy thì em có ấn tượng rồi. Em có ấn tượng với anh đấy rồi, và bạn đấy cũng có ấn tượng với em. Thì về hai người. Ủa mà sao em biết anh đó có ấn tượng với em? Thì về hai người có Em nói nhắn tin chuyện phải qua không? Có lại. nhắn tin phải không? Ý là hai người có nói chuyện qua lại với nhau. Có nhắn tin. Rồi, có nhắn tin qua Đó, lại có với nhắn nhau. tin thấy chứ. Anh Duy đang làm tốt vị trí khách mời. Rồi. mà. Thấy Ý chưa? là có muốn nghe em nói không? Có muốn nghe em kể tiếp không? Rồi kể tiếp đi. Em dùng một từ dành cho bạn này, đó là láu cá. Nếu mà để gọi theo tiếng miền Bắc gọi là láu cá. Male nè. Kiểu như Xuân Tóc Đỏ phải không em ha? Rất là Thì ga lăng, rất là ngọt ngào. khi mà kiểu hẹn hò nhau rồi á, nghĩa là sau quãng thời gian tìm hiểu thì có hẹn hò nhau. Hẹn hò nhau thì về sau đó em mới phát hiện ra là không chỉ có mình em đâu mà còn vài cô gái khác cũng y chang như vậy thế. luôn. Cũng bị như thế. Đây cái hư bây giờ nó mới lòi ra nè. Cũng bị kiểu đánh lừa giác quan như thế. Cái này là Thì, Hương có đầu tư nha. Hương này Hương có đầu tư nha chứ không thường đâu á. Thì thật ra em cũng là tuyết người nhạy cảm. Thì sau một thời gian thì khi mà em hay kiểu soi Facebook ấy, thì vào Facebook anh này thì thấy hay kiểu thấy cô nào comment á, bình luận là em vào Facebook cô ấy xem luôn. Thì y như rằng thả thính khắp mọi mặt trận, có nghĩa là cái status nào của cái cô đấy anh ấy cũng thả tim. Em nói thật, nhân like thôi là em đã ghét lắm rồi, muốn hồ thả tim. Em mở điện thoại ra coi có không nghe. Anh ấy quấn liên quân có vẻ mạnh nhờ. Rồi bây giờ mình phân tích đi. Đó phải là trai hư không? Hư. Các cô gái hư 100% nói hư. Các chàng trai có một cái sự chuẩn bị rất là chu đáo mới làm được cái chuyện. Hư theo cách của người thông minh. nhưng mà đây nè, mình phải là rất là thông minh. tụi em là đang tìm hiểu nhau hay là quen nhau rồi? Đang quen nhau, đang tìm hiểu xong hẹn hò luôn rồi mà. Tức là đã quen rồi. đang tìm hiểu. Chính thức quen Đang chưa? tìm hiểu chứ chưa chính thức quen đúng không? Tìm hiểu. Em gọi là qua quãng thời gian tìm hiểu là đến hẹn hò rồi. là hẹn hò. Là hẹn hò rồi mà anh em tiếp tục Tới như cái thế. lúc mà em tìm hiểu em kể nhỏ quá, mọi người chưa nghe. Bây giờ mọi người rõ rồi đó, là quen rồi. Khẳng định là quen rồi cho nên mà like còn không chịu mà thả tim hoài ông nội này. Rồi. Tuyệt vời. Nhưng mà tính ra là cái điểm hấp dẫn nhất của anh ấy là gì? Trai hư thường nó có một người ta hay nói là gì? Một cái câu là bad boy and good, mà good boy and fun. Tức là trai hư thì không có tốt, nhưng mà trai tốt thì không có gì thú vị cả. Đấy. Thế thì trai hư có gì hấp dẫn? Anh ấy rất là tinh tế, Ga lăng đó, nghe gà đầu là biết rồi. rất là tinh tế. Nhưng mà mình chắc là nếu mà chủ đề này cái mình hơi phân rõ ra chút xíu đi hả? Phương nghĩ là trai hư thì dạng như Phương nghĩ là nó là dạng hơi cá biệt á, nhìn hơi tính cách hơi phá cách một tí, với lại mình phân biệt với trai đẻo đi. Nhưng mà đây cái Bây giờ vẻ nó bề bị ngoài. gom chung vô. Nhưng mà đây cái vẻ bề ngoài của anh ấy thì lại không hề là hư, Thì bởi vì mới nói là anh này anh rất là tinh tế. giỏi che giấu. Hư mà hư kiểu rất là trí thức. Đúng rồi. Đầu tư. Đầu rất Chứ không phải kiểu mà hư mà vô cái là thấy liền. Hay, phải học hỏi. Tên gì vậy em? Số để Anh trên Facebook luôn không? Số điện thoại luôn không? Like. Rồi coi như là một chàng trai mà gọi là khá tinh tế, khá ga lăng, lại khá thông minh nữa. Thì cái chuyện mà xung quanh bạn ấy có rất là nhiều những cái đối tượng theo đuổi là cái chuyện cũng khá là dễ hiểu. Nhưng mà nó thú vị mà. Em thích vậy á. Chị giống em á. Em thích vậy là sao? Coi như là em thích quýnh đồn có giặt Không, hơn tức là là đồn em không thích có giặt phần đầu đúng không? Hả? Em thích phần đầu đúng không? Hay là em thích phần mà Em thích người nào dạng vậy đó. Lạnh lùng ít nói ga lăng. thì em thích phần đầu Lăng đúng nhăng. rồi. lăng nhăng. Còn cái phần Lăng mà nhăng nhiều cũng cô á. Em nghe cũng được. Hả? Lăng nhăng cũng được hả? Hoa Nhăn cũng được luôn hả? Ý là Wow, bạo á, bạo á. À là cái Không, tức là bây giờ em thích là người đó được nhiều người thích hay là người đó Thích nhiều người. Người đó được nhiều người thích. thấy chưa? Em Nhưng nói mà bản thân em nếu mà em quen được một người như vậy thì em phải làm sao đó để giữ người ta.
chứ dễ mất lắm. Mình khi mà mình chấp nhận mình quen một người như vậy rồi á, Nói chung là cái chuyện mà Cái đấy là thời điểm nữa đấy. chuyện mà giữ được trai hư là một cái vấn đề khác nữa. Vấn đề khác Khó bây giờ mình nữa. nói là Bây giờ hư mới thì đạt không phân tích hư. trai hư thôi thì cái trường hợp của Kim Thành đúng là trai hư. Thật ra cái mình phải phân rõ cái trai hư nó có hai thời điểm như thế này nè. Cái thời điểm mình đang nói thời điểm thứ hai là khi mà quen nhau rồi, thì khi mà họ có những cái biểu hiện và họ thả thính hay là họ quenกับcon gái khác thì đó gọi là không được. Nhưng mà còn cái đoạn mà khi mà cưa cẩm nhau á thì thường phần lớn là các cô gái rất là thích quen những cái chàng trai nào được nhiều người săn đón. Đó là câu chuyện có thật. Vậy thì hỏi ra là cuối cùng là phải coi là do phụ nữ thích tranh giành không? Phụ nữ thích Thì nói chung là cũng tại mấy em thích mấy người khám phá những điều thú vị không? Ủa, Là- con trai cũng vậy mà, con trai cũng thích chinh phục. À không, tụi anh không bao giờ tranh giành những người nào mà được quá nhiều người thích đâu em. Khó lắm. Con trai không có gì đâu, con trai khác lắm, tâm lý con trai khác. Đúng không? Tại để chứng minh giá trị của mình á, nhưng mà em không có nhu cầu chứng minh giá trị của mình, nên là từ cái lúc mà em kiểu giống như là em bị dính vô một người mà em cảm thấy là họ hư á, thì từ đó khi mà em cảm nhận có một chút gì đó nó manh nha là em say goodbye liền. Em cho lúc đó em không hư hơn. Không nhận được ha. Mình đâu có nhu cầu. Mình đâu có nhu cầu. Mình không có nhu cầu à. Rồi. Nhưng mà tính ra như vậy là có phải là con gái thích sự phiêu lưu thú vị không? Của phải các đâu, chàng không trai phải không? đâu. Hay như thế nào? Hay là bởi vì đó là thuộc về gọi là di truyền hay là gen hay là kiểu gì? Không, em nghĩ nó tùy tính cách mỗi người á. Ví dụ như em cũng thích những cái người con trai mà kiểu mà cũng đào hoa, nhưng mà chỉ là không phải thích, không phải kiểu như thể hiện như Linh, mà là thích cảm giác được chinh phục người đó. Cua làm sao bằng được có con đó thôi, bỏ không thích nữa. Được rồi. Tức là nữ em hả? nghĩ là Dạ tùy em là người vậy á. đó. Còn nếu mà để người em yêu á thì là khác. Còn khi mà em thấy một anh đó là, ví dụ như trường hợp có thật của em luôn đi, anh này là nói chung là cũng lớn tuổi, lịch lãm, đẹp trai, tính mọi thứ đều hoàn hảo hết, trên 40 tuổi rồi, không phải người Việt Nam luôn. Thì khi mà em thấy anh đó em cũng bị hấp dẫn, một người đàn ông quá lịch lãm vậy rồi. Xong rồi có một lần em đi chơi ngồi ăn vậy với cùng bạn bè, thì em vừa mới nhìn xuống điện thoại thôi, em ngẩng lên một cái, xung quanh 3-4 cô chân dài toàn hoa khôi người đẹp coi như là bu sát bên xung quanh. Thì tự dưng ngay khoảnh khắc đó em nhìn thấy ông này em thấy trời ơi thích hơn nữa. Em quyết định là em phải làm sao mà em chinh phục cho bằng được rồi thôi, đến khi nào có thì em chán. Nhưng mà em không nghĩ rằng là em sẽ yêu một cái người như vậy. Chỉ là mình thích mình làm vậy thôi. Hy vọng ông cũng coi được. Thả thính đấy. Đấy nó gọi là thả Nói thính chung là đấy. Misoa là lần sau là đề nghị là ban tổ chức set cho một cái ghế riêng ra ngoài chỗ kia ngồi, hay là ở đâu đó ngồi cũng được, hiểu không? Ví dụ như là cái quan điểm mà chinh phục trong tình yêu của em nó như thế này. Ví dụ như là em đang quen bạn trai và cái người bạn đó rất là thú vị, và ví dụ như là cái mức tình cảm của hai đứa em đang ngang bằng như thế này, thì em muốn làm sao để bạn ấy thương em nhiều hơn. Cái đó là cái cảm giác chinh phục, và em cái đó cũng là một cái điểm mà em thu hút. Em làm sao cho mối quan hệ của hai đứa sẽ ngày càng tốt hơn nữa. Và cái đó cũng là một cách mà người ta gọi là giữ gìn tình yêu của mình chẳng hạn. Thường là những người con trai mà quá là dễ đoán, người đó nói được cái gì mình liền hiểu ngay, và người đó làm gì mình cũng biết, thì nó sẽ dễ chán hơn. Thì thường là có những cái gì đó mà kiểu là Bí ẩn một mình bí ẩn một tí và khiến mình tò mò, thì mình Tò sẽ mò. tốt hơn. Đúng rồi đấy. Người ta không Ví biết dụ bí như em ẩn. gọi điện cho bạn trai em cái nó bấm tắt không nghe là em phải Muốn gọi lại liền đó. bấm gọi nữa tắt máy luôn. Khóa máy luôn. Cuối cùng đứng sau lưng hết hồn. Giật mình liền. Rồi cái đó thì hơi kỳ quá. Hơi kỳ, nhưng mà đứng sau lưng em không chấp nhận được. tại về tới em rồi sao em trách được. Rồi nếu mà như vậy Đi đâu vậy sao khóa máy anh nè. không là vậy cũng dễ thương, cái chuyện vậy cũng rất là cute luôn á, quá là dễ thương. Đúng là con gái thích tìm hiểu những người đàn ông càng bí ẩn càng Đúng rồi. Nói chung là con Đã trai đông bí ẩn rồi. nó có sức hấp dẫn riêng. Đúng rồi. Cái đồn GA của anh trai hư phải không em? Không hề anh. Người im nãy giờ có tình người im nữa. Không Đúng hoang mang luôn á. Tại vì anh thấy cái chủ đề này khi nói ra em kiểu em không Im lặng luôn, im lặng. im lặng mà em không biết nói cái gì hết. Em sợ nói gì nó bị lòi cái đó. Biết tại sao Người nhà nha. bao giờ không đang quan sát Rồi cuối cùng là có không? Không, em rất là ngoan. Thấy không? Thiệt. Thì mặt em nói Mặt em đẻ ra đừng nhìn mặt bác Hồng Vân nha. chị thẳng luôn chị nói trước luôn đúng không? chuyển mặt luôn rồi. Chuyển mặt luôn. Một mối không nghe. Đang trên sóng nghe. Rồi. Minh Lan em có vẻ cũng hoang mang không kém gì GA nhỉ? Em có bao giờ quen một anh chàng nào đó là trai hư chưa? Dạ rồi. Rồi. Như thế nào? Em không nói với người em quen, nhưng mà bạn em chơi chung một đám, em có một bạn cũng là Hân, nó có cái gì cũng nó cũng kể. Hư lắm đó hả? Hư lắm đó. Dạ không, tại vì
hai đứa cũng giống như chị Misoa nói hồi nãy, là em có hai đứa là cũng một bạn nam một bạn nữ, cũng là quen nhau cũng chung một đám luôn. Nhưng mà trong group của tụi em nói chuyện á thì không có bạn nữ đó, chỉ có bạn nam thôi. Nhưng mà vẫn là đang quen nhau cũng được nửa năm rồi. Cái bạn nam đó mỗi lần mà đi chơi với bạn nữ nào về cũng nói trên group. Nhưng mà tụi em thì kiểu mang danh là bạn tốt nên không có kêu là không có nói phá cái sự quen nhau của tụi nó, không bắt công tụi nó gây lộn nữa. Thế có một ngày cái bạn nữ kia vô tình cầm điện thoại của bạn nam này vô group đọc lại hết những cái lúc mà bạn nam này tả đi chơi bạn nữ nào sao thì chụp màn hình lại, vẽ những cái icon trái tim rồi chấm hỏi cái gì vô, chụp lại ngay điện thoại của bạn nam đó luôn. Và không nói bất cứ từ gì lời nào hết. Thì bạn nam đó lúc mà cầm lại điện thoại vô album ảnh thì thấy những cái ảnh chụp màn hình đó. Cái bạn nam đó kể cho tụi em nghe sao thì khoanh trái tim và tùm lum lá trong đó, và khoanh luôn cái thời gian là trong thời gian hai bạn đó đang quen nhau. Cái xong rồi bạn nam này hối hận, thì đang vẫn tối hôm trước hay là vài ngày trước vẫn còn là đang đi chơi với một bạn gái khác. Cái tính lăng nhăng là đâu có bỏ được đâu anh. Cái xong bạn này quyết định là kiểu hai đứa cần thời gian suy nghĩ lại. Hết cô em ơi. Xong bạn nam này kiểu suy nghĩ là không có ai được bằng được bạn nữ mà bạn em đang quen á. Cái mới năn nỉ khóc luôn anh, khóc lóc kêu là không có lần sau nữa. Thì em nghĩ là trai hư hay trai ngoan gì thì cũng sẽ có tới một cái lúc nào đó gặp đúng người thì sẽ tự thay đổi bản thân mình để mà nghiêm túc trong tình cảm hoặc là giữ được người bình thường. Rồi, vậy theo em là bạn đó có hư không? Cuối cùng là cái anh chàng đó là có thay đổi không? Dạ có. Ủa gì đẹp ơi? Đó là lần cuối cùng phạm lỗi hả? Dạ. Cuối cùng rồi phải không? Cuối cùng rồi phải không? Siêu độ được. Nãy giờ mình nghe mà không là phải cần thầy đúng không? Siêu độ được. Anh Duy cũng gặp đúng thầy đó. Kia cũng gặp đúng thầy. Kia cũng vậy, Bi Mát cũng vậy, gặp đúng thầy nên thành ra là mới siêu độ được. Anh không dùng Facebook, chỉ toàn đi chơi xa. Cái này có vẻ khó hiểu nha. Phượt cũng được mà. Tức là những cha đó không sai Facebook đó là rùa. Đường Viên. Của em, anh không dùng Facebook chỉ toàn đi chơi xa, đó là những cái cụm từ gọi là những cái dấu hiệu mà thấy là người này không có phải là một người con trai tốt. Đó. Tại sao? Khoan em không dùng Facebook chứ đâu phải là không dùng FaceTime. Sao không tốt? Nhưng mà ý là trong cái câu chuyện của em, nó liên quan đến câu chuyện của em. Vậy thì để mà anh phân tích được á thì bây giờ anh phải nghe câu chuyện của em đã. Thì em quen anh này trên cái phòng tập gym á, thì em với anh này nhìn thấy nhau rất là nhiều lần khi mà tập trung cùng lớp như vậy, nhưng mà chưa bao giờ bắt chuyện với nhau cả. Thì anh này mới kiểu là có một ngày đẹp trời nào đó thì anh này mới chủ động bắt chuyện với em. Thì em cũng vui vẻ, cũng nói chuyện lại rất là vui, thoải mái. Và anh này hỏi là em có xài Zalo không? Thì em cũng nói thật là em có nhưng mà rất là ít, em chủ yếu là dùng Facebook. Thì em mới hỏi là anh có xài Facebook không? Bạn này mới nói là anh không có xài Facebook. Trước kia anh có xài nhưng mà anh thấy nó phức tạp quá, anh ọp rồi, anh chỉ còn xài Zalo thôi. Thực sự là em đã gặp rất là nhiều con trai và đa phần những người mà giấu Facebook của họ là đều có vấn đề. Thì cái đó là một cái dấu chấm hỏi rồi, nhưng mà em cũng không quan tâm nhiều lắm. Thì em cũng tiếp tục là nhắn tin với anh này qua Zalo. Thì anh này cũng rủ đi tập trung rồi đi ăn, và thường là đi ăn rồi xong rồi đi cà phê. Anh này rủ đi cà phê để kiểu là nói chuyện tìm hiểu với nhau. Đặc biệt có một cái đặc điểm là anh này chở tới những quán cà phê toàn là những quán mà nó khá là bí ẩn, những quán mà em nghĩ trời sao mà biết quán này hay vậy, toàn là kiểu là vùng sâu vùng xa không à, không có phải là dùng gian hả em hả? Ngoại thành đồ không ha? phải là ở quận 1 mà toàn là Gò Vấp. Trời. Đâu đây nè, chắc đây nè. Gu của anh đạo quá ha. Em ơi, rồi cái vụ đi chơi xa là làm sao? Đúng rồi sau đó thì kiểu là anh này tiếp tục là rủ em đi chơi, nhưng mà đi chơi xa, là đi chơi ở vườn xoài ấy. Thì xong anh này rủ, trên cái quá trình mà hai người mà di chuyển ra đó thì em có hỏi về bạn gái cũ của anh này. Thì á, anh này hoàn toàn từ chối cái câu hỏi đó. Không kể. Không kể, nó là cái chuyện gì nó cho qua đi, để cho qua đi, hãy sống cho tương lai này kia. Nhưng mà em nói thật luôn, em nghĩ là tâm lý con trai á, nếu như một người con gái mà mình đang thích
mà hỏi mình về quá khứ, mặc dù mình không thích kể nhưng mà họ vẫn sẵn sàng chia sẻ với người con gái đó. Ít nhất là họ cũng giúp người cái con gái đó hiểu được cái tâm tư tình cảm của họ như thế nào. Hợp lý em có hợp lý không? Vỗ tay cái hợp lý. Rồi vỗ tay. Rồi bây giờ cuối cùng nè, cái điểm mấu chốt nè, có nghĩa là sau 2 tuần đi chơi đó thì em rất là thích bạn này rồi, và chỉ cần bạn này ngỏ lời lần nữa là em chịu, đồng ý ngay. Rồi Nhưng Không sau ngờ. đó mất tích 4 ngày liên tục, không đi tập, không nhắn tin, không điện thoại, hầu như là bạn ấy giống như là kiểu là không tồn tại luôn ấy. Rồi sang đến ngày thứ 5 là đúng vào ngày 8 tháng 3 là bạn ấy cũng mất tích nguyên ngày luôn. Cho đến lúc mà 22 giờ đêm bạn ấy điện thoại cho em, nói là em có nhà không, đang đứng trước cửa nhà em và em có thể xuống nói chuyện với bạn ấy một tí được không. Rồi bạn ấy tặng cho em bó hoa. Bạn ấy nói là trong cái 4 ngày mà bạn ấy mất tích đó là bởi vì bố bạn ấy ngoại tình và bạn ấy phải giải quyết việc của gia đình bạn ấy. Bố bạn ấy ngoại tình. Này Rồi làm phim xong được rồi. nè. Trời ơi, drama quá. Với kịch bản làm phim. Từ nghe câu chuyện cuối nè. Rồi sau đó thì tối đó bạn nó về mới kiểu là nhận hoa thì làm bạn gái rồi nha. Thì tại vì em cũng thích xui rồi, em nói là biết vậy không nhận cho rồi, nhưng mà đó cũng là một dấu hiệu là em nói là em đồng ý là bạn gái bạn này rồi. Và cho đến sáng hôm sau thì em nhận một cuộc gọi từ số điện thoại của anh này, nhưng người đầu dây bên kia không phải anh ấy Là nữ mà là vợ anh ấy. Ôi hẳn là vợ. Đúng rồi. Mà là vợ anh ấy. Hợp lý không? Vợ anh ấy điện thoại là nó là alo Vi hả? Xong rồi nói dạ. Ủa xong em kiểu là chị là vợ của anh Huy đây. Trời Luôn hả? anh đó tên Huy luôn. Có một đứa con 4 tuổi. Có một đứa con 4 tuổi cùng với vợ của mình. Và chị này khóc lóc và kể với em rất là nhiều thứ. Nói là trước đó anh này cũng lăng nhăng rất là nhiều và chị này cũng bắt, và anh này hứa là sẽ thay đổi để kiểu là giữ hạnh phúc gia đình. Và đứa con trai thì chỉ mới có 4 tuổi thôi, còn rất là nhỏ. Nên em về em lóc hết tất cả mọi thứ, là chặn số rồi lóc Zalo. Nhưng mà cách khoảng là 2-3 ngày sau đó, em không biết là anh đó giải quyết với vợ như thế nào, mà anh đó tìm được Facebook của em và nhắn tin vô Facebook của em bằng Facebook của anh đó. Thì em click vô Facebook của nó toàn là hình ảnh với vợ, với gia đình này nọ kia. Lúc này mới xài Facebook lại. Hay thì hay. Nói với em và nói với em là kiểu là Vi ơi, anh rất là nhớ em, anh thương em nhiều rồi, anh có thể sẵn sàng ly dị vợ để đến với em này nọ kia. Nhưng mà tất nhiên là em sẽ em không nói gì và em chặn luôn. Nói chung là cái chuyện về sau thì là một cái chủ đề nào đó khác thì mình sẽ bàn vấn đề đấy. Nhưng mà tôi muốn hỏi là ở anh đấy có cái điểm gì hấp dẫn mà khi bạn gặp anh ấy bạn lại cảm thấy thích? Đúng là đàn ông mà có gia đình rồi thì họ cực kỳ hiểu tâm lý phụ nữ. Và kiểu là rất là tinh tế luôn, tinh tế gọi là đến từng chi tiết luôn á. Vậy là anh Thanh Duy có cái đó. Bên kia đang kể chuyện mà bên đây sao mà Em liếc ác nhìn lắm. lắm vậy? Anh Thanh Duy có đó phải không anh? Bạn ấy họ là cực kỳ khéo luôn, là giống như là lấy cho mình từng đôi đũa, từng cái muỗng, rồi gắp thịt này nọ cho mình, rồi kiểu là lúc nào cũng hỏi là mình thích cái gì, mình thích cái kia, có nghĩa là cực kỳ quan tâm mình. Nói chung là đoán được là con gái thích cái gì. Nói chung là không phải là người ta hiểu tâm lý phụ nữ đâu, mà tại vì người ta có kinh nghiệm thôi. Chiêu á. Thôi Chứ cũng Lại nó không có cũng chiêu bình hả? thường chứ không có gì biết đâu. đâu phải biết. Nhưng mà công nhận chúng ta đều đồng ý ở đây là trong trường hợp này thì anh ấy là trai hư đúng không? Chắc chắn hư rồi. Chắc chắn là hư. Cái này Rồi. rồi. Chắc là Rồi. lớn Rồi. đi chứ Rồi. nó Cái này chung nó hơi xa xa hay sao? Không bàn cãi chỉ luôn. là tố chất Rồi. bên ngoài. Gái ngoan thích quen trai hư là câu chuyện tiếp theo của chúng ta. Và đây là cô gái nào tự nhận mình là cô gái ngoan vậy? Ủa, vậy là 9 người hư hết hả? Trời ơi, cô ngoan. Gái ngoan. Ngoan. Không, đây không phải là câu chuyện của chị. Đây là câu chuyện của bạn chị. Rồi, vậy em làm đó. Không. Thật ra mà sau khi tôi nghe câu chuyện của Tường Vi rồi tôi khẳng định đây là câu chuyện của Lúc Vân. Chỉ là đổi nói vậy thôi để cho đỡ quê thôi đúng không Vân? Em có một con bạn thân, nghĩa là nó rất là dễ thương, rất là ngoan, nói chung là rất là ngoan, nhưng mà không hiểu tại sao mà những cái người mà nó quen thì nó lựa những cái người bạn hay là những cái người yêu rất là kỳ với nó, nghĩa là nhìn vô thấy sai trái lắm. Mà em thì em là bạn của nó nhưng mà Quá em sai phải không? đúng rồi, em không thể nào em khuyên được, tại vì có thể là những cái người đó có sức ảnh hưởng hay là có sức hút gì đó với lại bạn của em. Ví dụ như là hồi xưa cấp 3, lớp 12 thì nó có quen một người bạn trai,
Mà anh này hay, có nghĩa là thứ nhất là nghỉ học rất là sớm. Thứ hai nữa là đua xe gì đó, nghĩa là nhìn rất là găng tơ á. Nhìn rất là găng tơ. Găng tơ đua xe bà ơi, đừng lắc đừng đừng găng tơ vô mà. Em kể cái anh nhột nhột lắm đó. Tơ tao ngầu. Để em kể nè, anh rất là găng tơ và cái kiểu giống như là em lo cho nó thôi. Em thấy nó, ủa sao mày lại thích đó, cái nó không nói gì hết, nó cứ quen vậy thôi. Thì đó là chuyện riêng của bạn em, thành ra em cũng không có thể nào khuyên chia tay gì hết. Thì em cứ để một thời gian, nhưng mà cái người bạn trai đó hay làm nó đau khổ lắm. Có nghĩa là anh ta cũng có lăng nhăng với một vài bạn gái khác, rồi nó lại tha thứ kiểu dạng vậy. Cái đó là lớp 12 rồi, sau đó là cũng chia tay. Rồi sau đó khi mà lên đại học lớn một xíu thì nó cũng gặp một người bạn trai cũng rất là lăng nhăng. Có nghĩa là trong lúc quen tụi nó định cưới nhau luôn rồi. Thì định cưới nhau luôn rồi và hai gia đình đều biết mặt hết rồi. Và tự nhiên một đêm nó gọi điện cho em, nó khóc, nó nói là không hiểu tại sao nó phát hiện ra cái bạn trai của nó lại đi lăng nhăng với một cô gái khác, mà người đó cũng quen với nó. Cũng quen với nó, cũng là bạn với nó, không có thân nhưng mà là bạn. Thì em mới nói là tại sao mày lại chịu đựng như vậy, thôi mày chia tay đi. Mày đừng có quen như vậy, khổ mày lắm, sau này mà lỡ mà cưới nhau nữa thì trời khổ lắm. Thì nó cũng nhưng mà khoảng tầm tuần sau tụi nó quen lại với nhau. Cái em cũng kiểu ủa sao kỳ vậy, cái nó cũng không nói. Em nghĩ chắc nó cũng có một cái nỗi niềm gì đó, tại em chưa trải qua cái đó nên thành ra là em chỉ biết khuyên bạn em, nhưng mà cái sự lựa chọn là do bạn em chứ không phải là nó không thể nào mà do em tác động được. Đó là nên thành ra em cũng cảm thấy rất là lạ khi mà rất là nhiều cô gái rất là hiền, rất là ngoan, nhưng mà không hiểu tại sao mà lại quen một cái người bạn trai thật sự là không tốt. Nghĩa là người ngoài của mình nhìn vô thì nói người đó không tốt, nhưng mà cô đó vẫn quen. Nhưng mà thật ra cái chuyện này không phải là cái chuyện. Sau đó thì là hai người đó chia tay nhau. Bây giờ bạn em thì vẫn không có quen ai hết. Còn bạn đó thì là quen người mới rồi. Cái anh chàng kia là quen người mới. Người bạn con của trai em vẫn độc thân. Dạ đúng rồi. Bạn của em thì vẫn độc thân bình thường. Cũng ổn được rồi. Không ổn thôi chứ không được. Mà thật ra có một cái vấn đề nó rất là lạ lùng như thế này, là thường gái ngoan thì đa phần là quen trai hư không ạ? Ai ngoan Không biết tí lý do tại sao. Em nghĩ là tùy thôi. Tại vì gái ngoan thường á nó không có được tiếp xúc nhiều với những cái môi trường bên ngoài phải không? Cuộc sống nó hơi nhàm chán, hơi đơn điệu. Cuộc sống hơi nhàm chán, đơn điệu, và sẽ ví dụ thôi nha, ví dụ nó sẽ không gì đi bar đi pub, hay là nó ít, ý là hoặc là nó sẽ không nói chung tiếp xúc với một số cái nơi mà người ta nói là dành cho bad boy bad girl đó, thì khi nó quen những người đó nó sẽ cảm thấy thú vị. Lần đầu tiên mình được đến những nơi đó, mình cảm thấy khi mà mình nhìn thấy hình ảnh của người đó nhảy theo nhạc hay gì đó, mình sẽ cảm thấy ô thu hút quá, người đó thú vị quá, ví dụ vậy, cho nên họ sẽ cảm thấy bị thu hút. Là kiểu là vừa cả trai ngoan, trai hư hay là gái hư thì cái điểm chung là người ta luôn biết rằng là bản thân người ta có sức hấp dẫn. Cho nên là người ta luôn luôn là có sự hấp dẫn tự nhiên đó. Thành ra là những cái người nó ảnh hưởng đến những cái người xung quanh, khi mà cái cá tính của người kia người ta không có đủ mạnh đó, thì người ta chắc chắn sẽ bị thu hút bởi những cái người mà có cá tính mạnh như vậy. Không, nhưng mà tôi vẫn muốn nghe ý kiến của thêm một người nữa, tại vì thấy người đó có vẻ thở dài rất nhiều, cũng như là thôi. Nhưng mà Phương để cho anh nó nãy giờ chưa nói là không biết là chị Phương có điều gì muốn tâm sự không ạ? Ngộ quá. Sao vậy? Sao chị kỳ vậy? Sao nó chị kỳ vậy? Số này chị kỳ. Hay là ngày xưa chị từng quen trai hư? Số này chị kỳ chị Phương. Thì đó là quá đáng hết sức à. Với chị á thì chị đã từng có thấy được hai cái đối tượng trai hư. Cái đối tượng trai hư đầu tiên mà chị đánh giá là hư và đểu luôn á, là anh chàng này rất là giàu. Giàu, cũng hơi nổi tiếng, đẹp trai. Bị mát đúng không anh? Đúng không chị? Hồi đó Liên quan gì? Giàu đẹp trai nổi tiếng. Không liên quan. Ủa chị có nói em không? Không phải ạ. Và anh ấy được phái nữ từ chị nói chơi với nhau là Trần Quán Hy của Việt Nam. Tức là ở chỗ rằng là anh ấy cua gái, cua gặp ai cũng cua, tức là cứ đẹp hoặc là làm việc chung là anh cua hết, mà là từ nghề này đến nghề kia, tức là thậm chí là có những cô gái làm một số những nghề cũng không nên kể đây thì cũng quen, tức là với người ta là ta đi chơi và người ta phóng khoáng, nhưng tại sao ở chỗ đó thì là bạn bè với nhau, chị không đánh giá anh ấy qua những cái việc đó tại vì không liên quan đến mình. Nhưng có một lần là bạn ấy quay trở ngược lại, bạn ấy tán tỉnh chị, mà đã là bạn chơi và đã hiểu là chị đã từng đi đám cưới bạn ấy rồi chia tay, rồi cũng từng quen người khác, tức là mình đã là bạn với nhau rồi,
thì quay lại tán tỉnh mình. Thế mình mới cũng cái gì vậy trời, gì vậy cha nội, kiểu như vậy. Mình giỡn mà tán tỉnh và tấn công rất tới tấp, thậm chí là rủ đi nhậu là ép chị uống xỉn kiểu như vậy luôn á. Mình thấy thân quá rồi mà cuối cùng không tán tỉnh được thì ngay lập tức ngày hôm sau bạn ấy nhắn một loạt những cái tin chửi mình luôn. Thôi chớm. Em thế này, em thế nọ, em thế kia, em thế nọ. Kiểu như vậy luôn. Xì liền. Đến bossy liên với Đó thì mọi người nghĩ xem là trong trường hợp đó có phải là trai hư không? Với Phương thì Không, là Phương cái giống khác ở con trai nữa chị ơi. Có giống người ngoài. Khoan trai. Phương nghĩ nếu mà là nhìn xếp vô loại con trai là nó hơi kỳ so với là- loại đừng phía đưa đây vào luôn. đây. thôi đừng có tự bảo vệ coi là đểu, tức là người ta nghĩ rằng với người ta giàu tiền bạc kiểu như vậy là tán tỉnh ai cũng giống, và thật sự là Phương đã từng chứng kiến là rất là nhiều, thậm chí là có những người đã có gia đình rồi cũng bị cuốn lại mà Phương không hiểu lý do vì sao hết. Và bạn ấy thường xuyên kể chuyện những người cô gái đó cho tụi mình nghe, tại vì là bạn bè với nhau và nghĩ là hiểu tính nhau, và thậm chí rằng bà đi quen người đó bà đừng có nói là tôi đã từng đám cưới, kiểu như vậy luôn á. Thì mình cũng bị bất ngờ rằng là mình từ chối thẳng thừng, thì ngày hôm sau bạn ấy lại nhắn cho mình một cái tin là tệ bạc kiểu như vậy á. Thì đó là một cái trường hợp mà chị đánh giá hẳn hoàn toàn luôn là đểu luôn á. Còn Thư thì chị nghĩ là phong cách thôi. Thôi là Và chẳng còn một cái trường hợp khác đó là Rành nữa ta. Trời, chuyện nhiều trường hợp vậy luôn hả? trường hợp này đặc biệt. Vậy hay muốn nói lắm mà nãy giờ nói mới mời đó. ở dài không à. Không, chị nhận nãy giờ, bây giờ chị nói trường hợp khác nè, là cái trường hợp này là thích mặc áo body, đi rồi tóc đầu đinh dựng, khoe mẽ đẹp trai, thích nhậu, thích đi club, ngày xưa có thích đua xe chẳng hạn, thích đánh nhau. Ai là ai mà không gì cười vậy? Chỉ là chị thẳng luôn anh. Hướng này nè. Không nhận ra anh công tác. Cái gì mà áo body? Tại vì nghe nói đua xe cái anh nói đây là thôi chị nói thẳng luôn là chị đang kể anh Duy đó. Anh Duy á còn có một cái thói quen này là không phải anh Duy kể mà bạn anh Duy kể chị nghe, tại hồi xưa chị cũng thân với bạn anh Duy. Khi mà anh Duy mà để tóc hai mái mà đi đá banh á là anh Duy đá một cái là Duy phải hất tóc. Ghê, đang trường. Không phải, em nói đó bây giờ em để tóc này dù em đi đá banh em thấy nó nóng không? Đúng rồi. Em phải rất là bực mình. Xong rồi đến với giai đoạn anh Duy để đầu đinh là không bao giờ anh đi đánh đầu. Rồi nhưng mà cuối cùng là anh làm gì mà chị kêu là anh hư, là tại vì anh đi chơi rồi này nọ? Không thì chị đã nói là cái khía cạnh của chị đánh giá hư là kiểu như hư là một cái kiểu cá biệt thôi, chứ nó không phải là là cá biệt thì thôi. với như là nhậu có, và thậm chí là nhậu đến mức độ vô bệnh viện luôn rồi đó. Gái gú có luôn, đảm bảo chắc chắn 100%. Không, cái đó anh đâu phủ nhận. Ủa em đâu có cần phủ nhận, bạn phủ nhận cũng không có được. Này ra đánh lộn. Nhưng ở một vài cái cạnh khác thì phải nói là những người con trai mà hơi cá tính như vậy á thì rất là đàn ông. Rất là đàn ông, tức là họ bộc lộ cái cảm xúc của họ và thể hiện phong cách của mình quá rõ nét, cho nên đôi khi mình nhìn mình cảm thấy hơi kỳ, nhưng mà rất đàn ông. Để cho chê chứ. Không biết, nói đi. Em ngừng cái khía cạnh sau khỏi khen anh lại nha Duy. Rồi, anh có muốn phản biện gì không? Không, anh đúng hết rồi. Rồi nhưng mà nãy giờ vẫn chưa có nghe Quỳnh Chi nói một cái trường hợp nào về cái chuyện là Chi có từng gặp trai hư hay chưa? Tất nhiên là trong công việc của Chi thì Chi phải đi, em đi rất là nhiều, chị gặp rất là nhiều người, bắt buộc phải từng gặp trai hư rồi. Tại vì trai hư không có hiếm, trai hư rất là nhiều nên là mình dễ gặp lắm. Nhưng mà có thể là do cái kinh nghiệm của mình nên là mình nhìn từ từ mình sẽ cảm nhận được là người ta là người như thế nào. Chi gặp nhiều trai hư thì Chi nhận ra một điều như thế này là Bảo, đó là thực ra đó là cá tính con người, đã gọi là bản chất á, khó thay đổi lắm. Đối với Chi, trai hư là gì? Là lăng nhăng. Phụ nữ chỉ cần có như vậy thôi. Phụ nữ quen chỉ cần người đàn ông chung thủy với mình là được rồi. Nên khi người phụ nữ thất vọng và gọi cái thằng đàn ông đó là thằng hư á, thì chỉ có thể là vì họ lăng nhăng thôi. Và cái lăng nhăng nó đến từ cái bản tính của người đàn ông là họ chỉ muốn thêm, họ tham lam, họ thích chinh phục. Thì với những người đàn ông có sẵn cái bản chất đó trong người á, khó thay đổi lắm. Họ sẽ luôn tìm kiếm, là con thú mà, họ phải luôn săn. Thế thì mình là người phụ nữ. Thú kia hơi nặng. Nhưng đang ví dụ mà. Có trai hư thì cũng phải có trai tốt cũng nhiều lắm. Đó là những người họ biết điểm dừng, họ biết là khi nào họ đã có chủ rồi, họ biết là con người khác những thú vật ở chỗ nào, thí dụ vậy. Nên là nói chung là Chi nghĩ là quan trọng phụ nữ hãy tự biết bảo vệ mình. Thật ra là nếu mà nói về trai hư mà định nghĩa một cách rõ ràng thì chắc là chẳng bao giờ có thể định nghĩa được. Có những người đàn ông họ rất tốt với gia đình, bạn bè, người thân,
nhưng mà họ lại không chung thủy thì đó cũng không được gọi là trai ngoan, đúng không? Có những người đàn ông rất chung tình nhưng mà bù lại họ lại không biết cách chăm lo cho gia đình, không biết cách để mà lo lắng cho những người thân thì đó cũng không được gọi là trai tốt, kiểu như vậy. Thế đó để gọi định nghĩa một cái gọi là trai hư hay là trai ngoan nó khó lắm. Quan trọng là chúng ta cảm nhận như thế nào và chúng ta chấp nhận cái người con trai đó như thế nào thôi. Mà cái chuyện mà một khi đã chấp nhận rồi thì chúng ta cũng phải tự chịu trách nhiệm với lại cái lựa chọn của mình. Thì Bảo nghĩ đó là như vậy. Nhưng mà thêm một cái điều nữa Bảo nghĩ là tại sao bad boy nó hấp dẫn là tại vì đó, như các bạn nữ chia sẻ, bad boy hấp dẫn là bởi vì bad boy biết cách chiều phụ nữ, biết cách thế nào để mà lấy lòng phụ nữ và để cho phụ nữ luôn luôn chú ý tới mình. Mà còn nếu như các bạn đã chấp nhận chọn trai hư rồi thì các bạn phải gắng chịu. Rồi cái đầu buổi cuối buổi chứ một câu một thôi. Đặt giá rất là lấy hút hết. Nói chung là có hư hay là có ngoan gì đó thì quan trọng là chuyện là có gặp đúng thầy như là lúc Vân nói hay không thôi. Có được siêu độ hay không thôi. Và hy vọng là ngày hôm nay các bạn cũng đã có thêm được những cái kinh nghiệm trong cái chuyện tình yêu của mình. Và chúc các bạn sẽ luôn luôn có được một tình yêu thật đẹp các bạn nha. Cảm ơn anh Thanh Duy. Quý vị thân mến, chúng ta đừng quên khung giờ quen thuộc của chương trình vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và quý vị và các bạn cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media cũng như là thông tin Love TV quý vị nha. Chúc quý vị cùng đẹp một giấc. Xin chào và hẹn gặp lại.